Đây là một tấm thẻ vạn năng, mang trong mình sức mạnh vô biên. Người đầu tiên chạm vào sẽ nắm quyền kiểm soát tuyệt đối. Hãy cầm lấy nó và tự viết nên câu chuyện của chính mình, nơi bạn là nhân vật chính. Chỉ cần bạn dám nghĩ, mọi thứ đều sẽ trở thành sự thật, tiền bạc, phú quý, danh vọng, thậm chí thay đổi số phận và bẻ cong quy luật của thế giới. Những điều không tưởng sẽ trở nên khả thi, miễn là bạn đủ sức để kiểm soát nó. Tuy nhiên, sức mạnh này không phải vô hạn. Vì một khi nó cạn kiệt, cái giá phải trả sẽ không hề nhỏ. Muốn biết điều gì sẽ xảy ra khi tấm thẻ bị sử dụng hết, hãy cùng theo dõi diễn biến tiếp theo của câu chuyện. Sau khi thủ tiêu thành công Tạ Quang Vũ, người mang trong mình sức mạnh hư cấu, bọn chúng nhanh chóng che đậy sự việc bằng những thông tin sai lệch, lan truyền rộng rãi trên mạng và truyền thông. Vào đêm qua, nam diễn viên và đạo diễn của bộ phim Bảo Vệ của tôi có chút không bình thường đã gặp một tai nạn thương tâm trong quá trình quay phim. Họ thực hiện một pha mạo hiểm cho tập tiếp theo, nhưng không may xảy ra sự cố. Chiếc máy bay chở họ đã rơi xuống vùng biển Thái Bình Dương. Vì thời điểm đó chỉ có 2 người trên máy bay, nên chúng tôi không thể bảo vệ chu toàn. Khi phát hiện, mọi thứ đã quá muộn màng. Đội cứu hộ vẫn đang tìm kiếm, nhưng tỷ lệ sống sót gần như bằng không. Chúng tôi xin nhận một phần trách nhiệm vì không đảm bảo an toàn cho họ trên đất nước mình, để họ phải bỏ mạng nơi đất khác. Thay mặt chính phủ, chúng tôi xin lỗi và cam kết chịu toàn bộ chi phí bồi thường. Bề ngoài văn vở chứ bên trong lại vô cùng thối nát. Bọn chúng đã tận mắt chứng kiến cảnh Tạ Quang Vũ hy sinh, mang cả quả bom nguyên tử bay lên trời để cứu Lý Vân Ca khỏi đòn công kích chí mạng. Tất nhiên họ cũng biết anh ta đã thành công sống sót trong vụ nổ hạt nhân đó, vì thế họ đã phái người truy lùng khắp nơi trong khu vực, khách sạn, nhà nghỉ, bệnh viện, bất cứ nơi nào Lý Vân Ca có thể ẩn náu. Nhưng tất cả đều vô ích, không tìm được một chút manh mối gì. Như thể anh ta đã bốc hơi khỏi đó vậy. Trái lại, Lý Vân Ca đã chọn một con đường khác, một hướng đi mà chẳng ai lường trước được. Anh ta khoác tạm một chiếc áo choàng đen vừa lút được ven đường, lẫn vào dòng người trên phố đèn đỏ. Rồi âm thầm tách ra, tiến thẳng về phía một quán rượu hẻo lánh. Bước vào quán, Lý Vân Ca đi thẳng đến quầy, đối mặt với ông chủ cùng những người phục vụ ngồi bên và nói: "Chào ông Mark, tôi muốn gia nhập băng đảng của các người." Ông chủ Mark khựng lại, đôi mắt gợn chút hoang mang. "Anh bạn, ý cậu là sao?" Lý Vân Ca không chút do dự. "Đừng giả vờ nữa. Tôi biết các anh là quân phản động." Chưa kịp nói hết câu, ông chủ lập tức bịt miệng anh, kéo xuống hầm rượu. "Xuỵt, nhỏ tiếng thôi. Tôi không biết cậu lấy tin tức này từ đâu, nhưng đừng nói lớn như thế. Nếu thông tin này lộ ra ngoài, tôi sẽ bị xử trảm ngay tức khắc." Lý Vân Ca gạt tay ông chủ ra, nhìn thẳng vào mắt ông ta. "Bây giờ thì thả tôi ra được rồi chứ?" Ông ta cười gượng. "Được rồi, cậu cứ nói tiếp. Mục đích của cậu là gì?" Ánh mắt Lý Vân Ca tối sầm lại, chứa đầy sát khí. "Tôi muốn tự tay bẻ cổ đám lãnh đạo cấp cao của nước này." Ông chủ nhướng mày, cười khẩy. "Ồ, tham vọng không nhỏ nhỉ. Nhưng tôi không thể tin tưởng cậu ngay lập tức. Chúng tôi sẽ điều tra lai lịch của cậu trước, rồi mới tính đến chuyện gia nhập." Rồi ông hạ giọng, vẻ đồng tình. "Dẫu vậy, người đến là khách. Nếu đã chung chí hướng, thì từ nay, chúng ta là một nhà. Cậu cứ yên tâm, lên con thuyền này rồi, bọn ta không bạc đãi cậu đâu." Ông chủ vẫy tay ra hiệu cho vài tên đàn em. Dẫn cậu ta đi thu xếp chỗ ở, ăn uống tử tế. Và thế là, anh ta tạm thời có một nơi trú ẩn an toàn. Mặc dù mục đích ban đầu của anh là điều tra và phục kích băng đảng này, cho cảnh quay tiếp theo, trừ gian diệt ác mới là sứ mệnh anh theo đuổi. Nhưng đám lãnh đạo kia lại vô ơn bạc nghĩa, trả ơn bằng cách sát hại Tạ Quang Vũ. Nếu họ đã vô ơn đến vậy, đừng trách anh phải ra tay tàn nhẫn. Dù kế hoạch hiện tại có hơi lệch so với mục tiêu ban đầu, ít nhất, Lý Vân Ca đã tạm thời thoát khỏi sự truy lùng gắt gao của cảnh sát. Chỉ vỏn vẹn 3 ngày ngắn ngủi tá túc tại băng đảng, Lý Vân Ca đã dần quen với cuộc sống nơi đây. Trong một căn phòng kín đáo, ông chủ Mark đang ngồi đối diện với thuộc cấp, bàn luận về anh ta. "Này, sói đen, mày thấy cậu ta thế nào?" Mark lên tiếng, ánh mắt dò xét. Tên đàn em trầm ngâm, rồi khẽ gật đầu. Ban đầu có vẻ hơi lúng túng, nhưng tiếp thu rất nhanh. Được Goblin bạc truyền dạy kỹ thuật ám sát, ban đầu còn vụng về. Nhưng khi Goblin bảo cậu ta tưởng tượng đối mặt với kẻ thù thật sự, cậu ta như biến thành một con quái vật, sát khí bùng lên dữ dội, tấn công chớp nhoáng. Gần như cậu ta đã cắt đứt cổ Goblin rồi. Kể từ lúc đó, Goblin có vẻ sợ hãi và không dám khoe khoang tài nghệ của mình nữa. Một tên đàn em khác thêm vào. "Em nghe bảo cậu ta lần đầu cầm súng mà bắn bách phát bách trúng, cứ như bật hách vậy. Đưa cậu ta vào đội PUBG, có khi lại kéo cả team lên rank chí tôn không chừng." "Hả, mày ảo game ít thôi." Cậu ta cười nhạt rồi hỏi. "Vậy, ông nghĩ sao, Mark?" Mark nhíu mày, cảm thấy không yên tâm.
Tôi vẫn chưa hoàn toàn tin tưởng cậu ta. Theo như thông tin điều tra, cậu ta là người Việt Nam, nhưng tiếng Anh lại lưu loát, phát âm không khác gì người bản địa. Kỹ năng mọi mặt của cậu ta đều vượt trội. Tôi lo lắng liệu cậu ta có phải là cớm cài vào. Cớm ư? Nếu vậy, chúng ta đã bị tóm từ lâu rồi. Sao còn yên ổn đến giờ? Tên đàn em phản bác. Mark trầm ngâm, ánh mắt chứa đầy nghi ngờ, không thể tin tưởng ai tuyệt đối. Cậu ta có thể là hạt giống tốt, nhưng cũng có thể là mầm tai họa. Tốt nhất, chúng ta nên thử thách cậu ta. Một nụ cười hiểm ác nở trên môi sói bạc. Giao cho cậu ta nhiệm vụ ám sát đi. Nhắm vào một mục tiêu thật khó, Bộ trưởng Tài chính Ethan Stone chẳng hạn. Ánh mắt Mark sáng lên, nụ cười nhạt dần trở nên sắc bén. Nếu cậu ta là thật thì sẽ chứng minh được năng lực. Dù biết khó, nhưng chắc chắn cậu ta sẽ không từ chối. Còn nếu là giả, chúng ta sẽ biết ngay. Rồi họ gọi anh ta vào phòng, cùng nhau chờ đợi phản ứng từ Lý Vân Ca. Tưởng chừng anh sẽ bỏ cuộc, nhưng không, ánh mắt Lý Vân Ca vẫn tràn đầy sát khí, không do dự mà lập tức đồng ý với thử thách này. Hãy giao cho tôi, đêm nay tôi sẽ mang đầu hắn về đây cho ông. Tối hôm đó, Ethan Stone trở về nhà sau một ngày dài làm việc căng thẳng. Anh về rồi đây. Giọng ông vang lên khi bước qua cửa. Người vợ mỉm cười, chạy ra đón. Ông xã, hôm nay vất vả lắm phải không? Mau vào tắm rửa rồi ra ăn cơm nhé. Yêu bà xã nhất. Ethan cười rồi nhẹ nhàng hôn lên má vợ, trước khi bước vào phòng tắm. Ngâm mình trong làn nước ấm, Ethan cảm thấy thư thái, mọi căng thẳng như tan biến. Đột nhiên, một bóng đen thoáng lướt qua khiến ông giật mình bật dậy. Nhìn xung quanh, nhưng không thấy gì bất thường. Lạ nhỉ, mình vừa thấy cái gì đó, hay là do mình quá căng thẳng mà sinh ảo giác? Ông lắc đầu, cố gạt bỏ ý nghĩ, rồi lại thả mình xuống bồn nước. Bất chợt, âm thanh lặng lẽ của rèm tắm khẽ xào xạc. Một bóng đen thoát hiện từ sau tấm màn. Lý Vân Ca đã di chuyển tới gần như một bóng ma vô hình. Trong không gian tĩnh mịch, chỉ còn lại tiếng nước lăn tăn và hơi thở nhẹ của kẻ chuẩn bị ra tay. Giọng anh thì thầm khẽ khàng, nhưng sắc lạnh như lưỡi dao cắt vào không gian. Nghệ thuật điêu khắc. Lời nói vừa dứt, Lý Vân Ca lao đến như tia chớp. Trong khoảnh khắc, lưỡi dao của anh di chuyển mượt mà, nhanh gọn. Âm thanh chỉ là những tiếng rít nhỏ sắc bén của kim loại cắt vào da thịt. Hai đường chém hoàn hảo, gọn gàng và tàn nhẫn. Cơ thể của Ethan Stone chưa kịp phản ứng, từng phần cơ thể như cánh tay, đôi chân đã rã rời, gục ngã xuống bồn nước trong im lặng, máu bắt đầu loang đỏ khắp nơi. Không kịp một tiếng hét, không kịp một lời cầu cứu, mọi thứ kết thúc quá nhanh. Lý Vân Ca lặng lẽ nhặt lấy chiếc đầu của Ethan, không hề ngoái lại, anh rời khỏi hiện trường như một cơn gió. Trong đêm tối yên bình, chẳng ai ngờ rằng một cái chết kinh hoàng đã xảy ra. Trở về quán rượu, bước qua ánh đèn mờ ảo trong không gian âm u, khi đến gần bàn của Mark, anh ta không nói lời nào, chỉ lạnh lùng ném cái đầu của Ethan Stone lên bàn. Tiếng bịch nặng nề vang lên khiến mọi người trong phòng đều sửng sốt. Không khí trở nên căng thẳng đến ngột ngạt. Xong rồi. Như vậy các người đã hài lòng chưa? Giọng anh trầm và lạnh, như một lưỡi dao sắc bén cắt qua bầu không khí. Mark, kẻ vốn luôn điềm tĩnh, cũng không khỏi rùng mình. Gương mặt hắn hơi cứng lại, ánh mắt chớp lên chút kinh hãi. Trong phút chốc, hắn có cảm giác như mình vừa vô tình nhặt về một kẻ sát nhân máu lạnh hơn là một đồng minh. Nhưng rồi, Mark kìm nén cảm xúc, nở nụ cười đầy toan tính. Kiểu người như Lý Vân Ca vừa hay lại hợp ý ông ta. Đám đàn em xung quanh nhìn cảnh tượng trước mặt, có kẻ nhíu mày, kẻ khác thì bật ra một tiếng suýt xoa, không giấu nổi sự thán phục. Một tên nhếch mép nói, chậc chậc, cậu ra tay cũng ác đấy. Nhưng tôi nghe nói Ethan Stone sống trong khu biệt thự rộng lớn, bảo vệ thì dày đặc xung quanh. Mấy ngày này, ông ta lúc nào cũng ở khu đông người, không lẽ cậu trực tiếp đột nhập vào tận nhà ông ta sao? Làm thế nào cậu mang cái đầu ông ta ra mà không bị phát hiện? Lý Vân Ca thoáng dao động, ký ức chậm chậm quay trở lại. Anh đã hack vào cơ sở dữ liệu của Ethan Stone, lấy mọi thông tin cá nhân, hành tung của hắn đều nắm trong tay. Sau đó, anh âm thầm ám sát một tên quản gia khi hắn ra ngoài rồi cải trang thành người này, để dễ dàng lọt vào biệt thự. Bên trong, Lý Vân Ca kiên nhẫn phục kích trong nhà tắm, chờ đợi Ethan bước vào, rồi chỉ trong tích tắc, nhiệm vụ hoàn tất. Nhưng ngay cả khi nhiệm vụ đã hoàn thành, hình ảnh cái chết của quản gia vô tội bị anh giết chỉ, để thuận lợi vào biệt thự vẫn ám ảnh trong tâm trí. Đó là lần đầu tiên anh cảm thấy mình đã đi quá xa. Tuy nhiên, khát khao trả thù đã nhanh chóng xóa tan mọi cảm xúc yếu đuối đó. Anh nhớ lại những gì mình đã mất. Từ khi còn học cấp 3, gia đình anh đã bị cuốn vào một tai nạn thảm khốc, để lại anh đơn độc giữa cuộc đời. Người duy nhất ở bên anh lúc ấy là Tạ Quang Vũ, người bạn chí cốt, người mà anh xem như anh em ruột thịt. Sau đó cùng cậu ta lên thành phố lập nghiệp quả gặt hái được nhiều thành công. Thế nhưng,
xã hội lại tàn nhẫn quay lưng với anh khi anh dính vào một vụ bê bối lớn. Những người từng gọi là bạn, các nghệ sĩ nổi tiếng từng thân thiết, chẳng ai dám đứng về phía anh. Chỉ có Tạ Quang Vũ vẫn kiên định ở bên, tuyệt đối tin tưởng anh. Nhưng rồi cậu ta đã, Lý Vân Ca dừng lại, không muốn nghĩ thêm về biến cố đã xảy ra với người bạn thân duy nhất của mình. Anh đứng khoanh tay, tựa lưng vào tường, giọng đầy lạnh lùng. Cậu không cần biết chi tiết. Chỉ cần biết là tôi đã hoàn thành nhiệm vụ là được rồi. Bầu không khí nặng nề bao phủ căn phòng. Sau một lúc im lặng, Mark cười khẩy, bước đến vỗ vai Lý Vân Ca. Được rồi, từ hôm nay, cậu chính thức là thành viên của băng đảng chúng tôi. Chào mừng đến với gia đình của quân phản động. Khi đã thành công gia nhập quân phản động, những ngày sau đó chỉ đơn thuần là làm bồi bàn trong quán rượu, thỉnh thoảng luyện tập thêm vài kỹ năng chiến đấu. Mọi thứ yên ắng cho đến khi chiến dịch chính thức bắt đầu. Ông chủ Mark phân công nhiệm vụ cho từng người, và khi đến lượt Lý Vân Ca, ông nở nụ cười đầy ẩn ý, biết rõ mục đích thực sự của anh khi gia nhập băng đảng. Nhiệm vụ của cậu là xông thẳng vào nhà chính. Đám anh em của cậu sẽ phụ trách mở đường. Cậu chỉ việc báo thù, diệt hết những kẻ mà cậu muốn. Tiếng súng nổ ra đồng thời khơi mào bạo loạn trên toàn thành phố. Những vụ đánh bom, khủng bố xảy ra khắp nơi. Người dân hoảng loạn tháo chạy. Khắp nơi từ trung tâm mua sắm, siêu thị, công viên, đâu đâu cũng có tiếng nổ. Lửa bùng phát trong màn đêm đen như cảnh tượng từ địa ngục. Lý Vân Ca, trong lòng có chút day dứt nhưng biết rằng không còn đường quay lại. Bước đi cùng nhóm khác tiến vào nhà chính, mắt anh ngập tràn sát khí. Trong nhà chính, các lãnh đạo cấp cao đang hoảng loạn giữa tiếng chuông báo động. Bọn chúng đã phá vỡ phòng thủ và sắp tiến vào đây, tên binh sĩ run rẩy thông báo. Ngay khi lời vừa dứt, một con dao bay tới, đâm phập vào đầu hắn. Tiếp theo đó là hàng loạt lựu đạn nổ tung, phá tan những tấm chắn phòng vệ. Lý Vân Ca giao phó nhiệm vụ nơi đây cho sói đen, rồi tiến thẳng vào phòng tổng thống, nơi kẻ đứng đầu đang chuẩn bị tẩu thoát. Anh phá cửa xông vào. Tổng thống và hai vệ sĩ đứng đó, hắn ngạc nhiên nhìn anh, là ngươi. Lý Vân Ca không chờ đợi, anh cười nhếch mép, ngươi chính là kẻ chủ mưu sau tất cả, đúng không? Tổng thống hừ lạnh, ra lệnh cho tên vệ sĩ cơ bắp chặn anh, còn vệ sĩ nữ hộ tống hắn ra cửa sau. Lý Vân Ca giương súng, nhưng tên vệ sĩ đã đỡ đạn bằng áo chống đạn hiện đại. Hắn lao đến như một con thú khổng lồ, tung cú đấm cực mạnh, nhưng chỉ đánh trúng dư ảnh của Lý Vân Ca. Anh biến mất trong chớp mắt, né tránh đòn tấn công dễ dàng. Cuộc chiến dữ dội giữa Lý Vân Ca và vệ sĩ. Anh ném lựu đạn choáng, ánh sáng bùng nổ khắp phòng. Nhưng tên vệ sĩ đã chuẩn bị trước với kính áp tròng chống chói, không bị ảnh hưởng. Hắn gầm lên, lao tới với tốc độ như cơn lốc, nhưng dù mạnh mẽ, hắn vẫn không thể theo kịp sự nhanh nhẹn của Lý Vân Ca. Anh liên tục thoát ẩn thoát hiện, tận dụng sự khéo léo để lẩn tránh. Khi tên vệ sĩ lộ sơ hở, Lý Vân Ca lao tới rạch một nhát vào sườn hắn. Nhưng tên vệ sĩ chỉ cười khẩy, túm chặt tay của Lý Vân Ca. Kha, bắt được rồi. Hóa ra hắn cố tình để lộ sơ hở, rồi vung mạnh anh ta xuống sàn nhà. Cú quật mạnh như trời giáng khiến sàn nhà vỡ tung. Âm thanh xương gãy giòn tan vang lên, Lý Vân Ca bị đập mạnh xuống đất, nhưng vẫn cố gắng đứng dậy. Cơ thể anh giờ đã không còn vững vàng, nhưng ánh mắt anh vẫn không chịu từ bỏ. Gã vệ sĩ cười lớn, giáng xuống những cú đấm như búa tạ, căn phòng giờ đây đã không còn nguyên vẹn. Lý Vân Ca trúng liên tiếp, ngã gục xuống sàn, mắt nhắm nghiền. Tên vệ sĩ nghĩ rằng mọi chuyện đã kết thúc. Chết đi. Hắn lao tới, chuẩn bị tung đòn kết liễu. Nhưng Lý Vân Ca bất ngờ nở một nụ cười nhếch mép. Đột nhiên, toàn thân tên vệ sĩ cứng đờ, cơ bắp hắn co rút dữ dội. Độc tố. Lý Vân Ca thì thầm. Thì ra anh ta đã bôi độc lên lưỡi dao từ trước. Mặc dù không mạnh bằng chất độc của Tôn Đại Vi, nhưng vẫn đủ để làm tê liệt tạm thời. Giờ thì đến lượt ta. Lý Vân Ca lạnh lùng cắt phăng đầu tên vệ sĩ. Sau khi xử lý xong, Lý Vân Ca toàn thân kiệt sức, nhưng dục vọng trả thù giúp anh đứng dậy. Mày phải tỉnh táo, mày chưa trả thù được cho Tạ Quang Vũ. Anh ngẩng lên trời, cầu xin một tia sức mạnh. Bất thình lình, một tia sét từ đâu giáng xuống, đánh trúng anh. Xương gãy như có phép màu đã lành lại. Lý Vân Ca nhìn cơ thể mình đầy kinh ngạc, nhưng anh không quan tâm nhiều, bởi mục tiêu trước mắt là báo được thù. Trong thành phố, khắp nơi đều là cảnh bạo động, không thể sử dụng phương tiện để tẩu thoát nên chỉ có thể chạy bộ. Hai người họ đã chạy đến một con hẻm nhỏ, tên tổng thống thở hổn hển, mồ hôi đầm đìa trên khuôn mặt lấm lem. Ta mệt quá, nghỉ một chút thôi, hắn thở dốc, tựa lưng vào tường. Không được. Cô gái vệ sĩ nghiêm giọng. Ngài phải rời khỏi đây ngay lập tức. Tôi già rồi, sức đâu như các cô. Hay cô bế tôi đi. Tên tổng thống yếu ớt rên rỉ, mắt lóe lên chút châm chọc. Cô vệ sĩ sững lại, mặt tái nhợt, nhưng không còn lựa chọn nào khác. Cô định cõng ông ta đi tiếp, thì bất ngờ cảm nhận được một tia sát khí vô hình.
Một viên đạn từ xa xé toạc không khí, nhắm thẳng vào tên tổng thống. Không kịp suy nghĩ, cô ta lăn người ôm lấy ông, lộn nhào né tránh, viên đạn chỉ cách họ trong gang tấc. Ở khoảng cách xa như vậy, chỉ với một khẩu súng ổ quay, Lý Vân Ca vẫn bắn chuẩn xác đến đáng sợ. Bóng dáng anh xuất hiện cuối con hẻm, đôi mắt lạnh băng nhìn chằm chằm vào hai kẻ trước mặt. Cô vệ sĩ sững sờ. Hắn đã đuổi tới đây, nghĩa là tên vệ sĩ kia đã thất bại. Không một chút do dự, cô ta lao tới tấn công như một cơn bão cuốn phăng mọi thứ. Khi gần đến, cô ta đột ngột biến mất vào bóng tối. Hóa ra cô là một sát thủ cực kỳ nhanh nhẹn, thân hình linh hoạt bay qua các bức tường. Từ trên cao, hàng loạt phi tiêu nổ vun vút lao về phía Lý Vân Ca. Anh cố gắng né tránh, nhưng tốc độ của cô ta quá nhanh, cơ thể cô như tan biến thành vô số phân thân, nhấp nháy khắp nơi. Chỉ trong một chớp mắt, cô ta đã xuất hiện sau lưng Lý Vân Ca, lưỡi dao bén nhọn đâm mạnh vào sườn anh. Máu từ vết thương phun ra, nhưng Lý Vân Ca không gục. Anh khựng lại trong giây lát, nhưng rồi gạt đi đau đớn, tập trung toàn lực, lao vào cô ta. Cả hai đấu nhau dữ dội, nhảy qua lại trên các bức tường chật hẹp, nhưng rõ ràng tốc độ của cô vệ sĩ vượt xa anh. Cô ta di chuyển như một cái bóng không thể nắm bắt. Nhưng Lý Vân Ca không để mình bị cuốn vào cuộc đấu vô ích này. Anh chỉ cần một khoảnh khắc thích hợp. Đúng lúc đó, anh phát hiện ra khoảng trống, rút súng nhắm thẳng vào tên tổng thống. Cô vệ sĩ nhận ra, liền lao xuống, lưỡi dao sắc bén chém bay viên đạn giữa không trung. Kỹ thuật của cô ta quả thật rất đáng sợ. Cả hai lại lao vào cuộc đấu mới, Lý Vân Ca tấn công liên tục, nhưng mỗi lần anh chỉ vừa chạm tới, cô lại biến mất như một bóng ma. Cô ta cười nhẹ, như đã nắm chắc phần thắng, kết thúc rồi. Không còn đường lùi, anh bị dồn vào góc, không nơi ẩn náu. Cô ta tung hàng trăm phi tiêu nổ về phía anh, những đợt nổ rền vang như xé toạc không gian. Lý Vân Ca bị nhấn chìm trong đám khói lửa. Cả con hẻm như chìm trong biển lửa, những mảnh vỡ bay tứ tung. Nhưng rồi, từ trong đống đổ nát, một bóng hình mờ ảo từ từ hiện ra. Lý Vân Ca lẽ ra đã tan biến, nhưng một cổ sức mạnh thần bí trỗi dậy. Từng tế bào, từng mạch máu từ từ hồi sinh, tạo nên một cơ thể mới, đầy sức sống, như thể anh được tái sinh từ chính tàn cho của mình. Đôi mắt anh giờ chỉ còn lại cơn thịnh nộ điên cuồng. Như một con quái vật từ địa ngục trở về, anh đột ngột biến mất khỏi tầm mắt cô ta, rồi xuất hiện ngay trước mặt cô. Nhanh như chớp, anh túm lấy cổ cô, ném mạnh xuống đất. Cô vệ sĩ bật người dậy định phản công, nhưng chưa kịp cử động, một con dao găm đã cắm phập vào ngực cô và gục ngã. Cùng lúc đó, tấm thẻ bài nằm yên trong học tủ bất ngờ bùng cháy, báo hiệu sức mạnh bên trong nó đã cạn kiệt. Biểu tượng khuôn mặt cười trên tấm thẻ bắt đầu biến dạng, từng đường nét méo mó, dần chuyển đổi thành khuôn mặt của tử thần. Kẻ dám đi trái với thiên đạo thì phải bị trừng phạt. Quay lại cảnh phim trước đó, Lý Vân Ca từ từ bước đến, rút con dao trên người nữ vệ sĩ ra. Đôi mắt anh bùng cháy cơn thịnh nộ, sát khí lan tỏa khắp không gian. Anh tiến thẳng về phía tên tổng thống, hắn lùi lại, run rẩy, giọng khẩn cầu trong nỗi sợ hãi. Xin cậu tha mạng cho ta. Cậu muốn gì ta cũng sẽ đáp ứng. Tiền bạc, quyền lực, hay nửa đất nước này cũng được. Lý Vân Ca ngắt lời, đôi mắt anh rưng rưng pha lẫn hận thù và đau khổ. Im miệng. Ông nói thử xem, chúng tôi đã làm gì khiến ông phải tìm cách diệt trừ? Chúng tôi gây thù chuốc oán gì với ông? Chúng tôi đã giúp giảm tội phạm, bảo vệ đất nước này, vậy mà ông lại âm mưu thủ tiêu bọn tôi. Tên tổng thống nghẹn lời, quỳ sụp xuống, giọng hắn khẩn khoản. Ta sai rồi, xin lỗi, ta không nên làm như vậy. Lý Vân Ca cười nhạt, giơ lưỡi dao lên cao, giọng lạnh lẽo. Nếu biết sai thì phải sửa. Mạng của ông chính là cách chuộc tội. Lưỡi dao chuẩn bị hạ xuống, nhưng đột nhiên, một viên đạn bay đến xuyên qua đầu Lý Vân Ca. Anh ngã gục, máu thấm đẫm nền đất. Người bắn chính là nữ vệ sĩ, cô ta vẫn còn sống, khẩu súng trong tay còn bốc khói. Lý Vân Ca không còn sức đứng dậy, chỉ thiếu một chút nữa thôi, hơi thở tắt dần. Anh khép mắt, kết thúc quãng đời trên con đường đầy thù hận mà mình đã chọn. Cuối cùng, khi cuộc bạo động bị dập tắt, lực lượng an ninh nhanh chóng khống chế toàn bộ quân phản động, mắc kẻ cầm đầu, bị bắt. Mọi thứ dường như trở lại trật tự vốn có, nhưng trong lòng người chứng kiến, điều gì là đúng, điều gì là sai vẫn còn lởn vởn như một câu hỏi chưa có lời đáp. Có lẽ ngay từ khoảnh khắc Lý Vân Ca bước chân vào con đường tội lỗi, anh đã trở thành biểu tượng của cái ác tuyệt đối. Nhưng ranh giới giữa thiện và ác thật mong manh.
Liệu những kẻ khoác lên mình danh nghĩa chính nghĩa có thật sự vô tội? Và những con người từng chất phác, lương thiện như Lý Vân Ca, liệu có phải tội đồ hay chỉ là nạn nhân của một xã hội tàn nhẫn? Cái kết đến, nhưng không phải là lời giải đáp cho sự phân định thiện ác. Đó là sự trừng phạt, nhưng cũng là lời nhắc nhở rằng đôi khi, chính hoàn cảnh và sự tuyệt vọng đã biến con người thành quái vật. Thiện ác không còn là ranh giới rõ ràng, mà chỉ là tấm gương phản chiếu sự khắc nghiệt của cuộc đời.